Lên rừng mấy anh em đâu sợ chết đói đâu mà, giờ ăn gì cũng được mà, lá ăn được mà, lá ngón ăn được mà, mũ cơi cũng ăn được luôn mà. Tình đã cho nhiều cây đắng, biết người đi sao lòng quăng đầu chờ. Thánh thằng lá ngón. Ra ăn nhắm ra không ra rút quân. Rồi đi qua dùng sức rồi chi. Thật là chắc ngắm không ra nổi. Linh mà chờ biết rồi. Ngon anh. Ủa, chắc chắc anh này chặt ruột ngon hả? Ngon không? Được sạch rồi mà không ăn. Đi ra chợ rồi bán thuốc không đi anh. Mà ăn vô rừng của anh ạ.